đây, hôm nay tôi bóc bút nhân phẩm cho mấy bà để xem tôi ăn ở với tốt không nha. Hồi hộp ghê, không biết cái đầu tiên sẽ ra cái gì đây ta. Cũng được nha. Một đầu là bút brush, còn đầu kia là lông kim. Qua cây thứ hai là thấy hết được rồi. Ó là la, cây này xinh nè. Rồi xong, chuỗi series trùng bắt đầu ập đến. Ôi, cây bút quốc dân, lại là cây bút hồng lúc nãy. Trời ơi, xấu quá, xấu. Chê nha, chê. Lại là nó nữa nè. Rồi, tôi cảm thấy tôi bắt đầu mất dần nhân phẩm của mình rồi đó. Trùng liên tục trùng luôn. Ôi, nó đen xì lì luôn. À, được một cái mới. Sau đó là tiếp tục những cây bút đen thui rồi. Ý, cái này màu trắng trắng xinh xinh có chữ tiếng Hoa nữa nè. Cái này nhìn ngầu nè. Trời ơi, đứa nào phối ra cái màu gì xinh vậy. Tôi đang dần cảm thấy mất hết ý chí mấy bà ơi. Không một cây bút mới nào cả. Thì nó nè, nhưng mà nhìn bừa bựa nhá. Ôi, thế là gần sắp hết 30 cây bút rồi, nhưng tôi vẫn chưa cảm thấy có cây nào ưng ý lắm. Sao mấy bà bóc ra toàn bút đẹp hay quá vậy? Thế giới này đang dần sụp đổ. Trời ơi, xấu nữa. Quá xấu. Yeah, tạm biệt, không còn nhân phẩm gì nữa hết. Chuyên mục unbox bút nhân phẩm cùng 내가 힘들 때 울 것 같을 때 이름도 이제 아니야 때 It's you 알고 정신이 It's you 알고 깨심이 말은 해도 돼 Follow to you say